Cảm ơn quý vị đã theo dõi chương trình Kiến thức y khoa gia đình và xã hội. Julie Diep và Tina Nguyen có thời gian nói chuyện với Dr. Saba and tìm hiểu thêm về Theta với Mu là ai. Hôm nay Julie với Tina sẽ tiếp tục phỏng vấn Dr. Saba and tìm hiểu thêm là I can autism là cái gì. Dr. Saba, thank you so much again for sharing your personal relationship with Theta and the stories of her impact in our community. I want to, before we end the show today, I want to definitely take an opportunity to learn more about what the service is one more time that I Can Autism provides, and how does a family connect with you, and how can you help families remotely, because maybe they might not be in your service area specifically for direct services, but I know there's so many services that you can provide remotely. Yes, so families can visit our website through icanautism.com. They can also follow my Instagram page. If there's a family who's not in the Bay Area and they need ABA services for their child with autism, we are able to help them remotely through telehealth. And also we're thinking about expansion in the future. But at this time, if they definitely need services and they are in Southern California or anywhere that is not as close to us, we can provide services through telehealth for them. Thank you so much for that information. Kính thưa quý vị, trước khi đi phần quảng cáo thì Dr. Saba đã chia sẻ và chị Julie cũng đã chia sẻ với chúng ta là cô Fida là một người mẹ có người con bị bệnh tự kỷ. Cô đã cố gắng tranh đấu để được những cái quyền lợi của bảo hiểm cho người con của mình. Quý vị cũng biết là bảo hiểm thì có những cái service họ cover, có những service họ không cover, và cô Fida có một người con tự kỷ. Cô Fida đã khởi đơn hả chị kiện Kaiser là tại vì Kaiser cái insurance cô ấy không có đủ cover cho những gì mà người con bệnh tự kỷ của cô ấy cần. Thì thưa quý vị, bà Dr. Saba cũng vừa mới chia sẻ là quý vị, cô khuyên là quý vị cũng đừng, ví dụ như trong bảo hiểm của mình có những gì thiếu thốn thì quý vị cũng đừng take no for answer, có nghĩa là quý vị đừng có thấy người ta nói không được là mình cũng phải chịu. Quý vị cũng có thể hỏi thêm và cũng có thể tranh đấu để mà người con tự kỷ của mình hoặc là người trong gia đình để được cái quyền lợi, được insurance bảo hiểm họ cover cho những gì, giống như là có thể là training, có thể là một cái gì đó mà bảo hiểm nó chưa cover thì mình có thể tranh đấu cho người con của mình. Và cô Dr. Saba cũng chia sẻ là quý vị đang ở Orange County mà quý vị có muốn cho con mình được những cái tin tức, những cái training như thế nào để mà con mình học hỏi thêm, nhất là trong cái trường hợp khẩn cấp, thì quý vị có thể liên lạc với cô ở trên Instagram, rồi có số phone ở trên màn hình đây thì cho quý vị, lát nữa chúng tôi sẽ để lên số phone của Dr. Saba, và quý vị cũng có thể Google ở trên online là I Can Autism. Thì thưa quý vị, cái dịch vụ này của Dr. Saba nằm ở North, ở miền Bắc Cali thưa quý vị. Thì chúng ta ở miền Nam Cali, chúng ta cũng có thể tìm hiểu thêm và làm sao để con em mình hoặc là người thân trong gia đình có được những cái training khi mà trong cái trường hợp khẩn cấp, và đừng có để xảy ra theo cái trường hợp thật đáng thương tâm như là cô Fida và người con tên Mu của mình trong một cái vụ hỏa hoạn cháy ở miền Bắc Cali vừa rồi thưa quý vị. Dr. Saba, again, thank you again for sharing your resources with I Can Autism. One of the things that I know about you is that you're an educator. And I know we talked briefly regarding, potentially even creating workshops or training for families regarding emergency preparedness. As a speech pathologist, I know communication is very hard for many of our children and adults with autism. And for us to do the training, whether we get resources within the family or even getting a neighbor to help out in case there is an emergency situation, I think those are very important things. Have you thought about ideas about what you can do to make sure that this doesn't happen to another family, or if and when a family has to have these emergency fire or situation where they have to leave an emergency situation? Have you thought about possibly creating some opportunities to train families in these situations?
Yes, absolutely. Parents' education is the key. Parents' training is the key. And yes, definitely after what happened to Feda and Mu, I am thinking about developing some trainings and some even online courses that people can take across the world, and doesn't have to be within this area or United States. It can be anywhere in the world that people can log in and just learn more about these situations and the action plans that they need to take and all that type of information that is very necessary for an autism or special need family. That's very good. Thank you, Dr. Saba. Quý vị, Dr. Saba vừa chia sẻ là Dr. Saba sẽ có một cái giống như một cái lớp ở trên mạng lưới. Quý vị có thể lên tìm hiểu thêm và có thể đọc hoặc là có thể coi những cái video Dr. Saba train làm sao mình có thể làm những gì khi mà trong tình trạng khẩn cấp để cứu gia đình và người thân, nhất là trong gia đình có những con em bị bệnh tự kỷ, rất là khó mà phải kéo người đó ra hoặc là cho người đó nói chuyện với người đó để người đó theo cái sự hướng dẫn của mình. Thì quý vị có thể lên online để mà quý vị có thể Google I can autism để mà quý vị tìm hiểu thêm và đi theo cái link đó, thưa quý vị. I think we are coming at the end of our show here. Thank you so much. First of all, thank you chị Julie. Cảm ơn chị Julie đã đem giới thiệu Dr. Saba tới cộng đồng của chúng ta, và Dr. Saba đã chia sẻ rất nhiều một cái câu chuyện rất là thương tâm và làm sao cho cộng đồng chúng ta mình không mắc phải một trong những cái trường hợp đó. Thì thank you Julie, and thank you Dr. Saba for sharing the stories and the information today. Would you have any other thing to say? Well, Dr. Saba, thank you always for your friendship and your guidance in the community. I think, as a provider, it's so important for us to have providers who know what our families are going through, because you live this. And the same thing with Feda, that she lives with autism, she breathes autism, and she advocates for autism. So I just want to say thank you for being a part of our community, and thank you for continuing to the legacy of what Feda and Mu has left for us. Thank you so much for inviting me, Julie and Tina. Thank you so much. Thank you. Kính thưa quý vị, cảm ơn quý vị đã theo dõi chương trình Kiến thức y khoa gia đình và xã hội với Tina và chị Julie Diep. Hôm nay mọi đóng góp và mọi đề tài, yêu cầu đề tài xin quý vị email cho chúng tôi kiến thức phổ thông lstv@gmail.com. Tina xin nhắc lại kiến thức phổ thông lstv@gmail.com. Xin kính chào quý vị và chúc quý vị một ngày thật là an lành, bình an bên gia đình và người thân. Julie Diep và Tina Nguyen cảm ơn quý vị đã theo dõi chương trình Little Saigon TV trong chương trình kiến thức y khoa gia đình và xã hội. Xin hẹn lại tuần tới.